Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Trân trọng giới thiệu đến mọi người truyện ngắn Con Nhà Nghèo. Chiếc xe đò Sa Đéc Sài Gòn vừa đổ bến An Đông. Ông Hai Bền khệ nệ xách chiếc vali cùng Mai chậm chạp bước xuống, rồi lững thững đến trạm xe buýt. Hai cha con nhìn quanh quẩn, không biết hướng nào đi. Ông Hai quay sang hỏi người khách lạ: "Chú em chỉ giùm tôi xe nào đi Phú Nhuận?" Nhìn ông già quê mùa chất phác, cậu thanh niên nhỏ nhẹ đáp: "Bác phải ra chợ Bến Thành, sau đó đổi xe vào Phú Nhuận." "Cảm ơn chú em." Mai xách vali phụ cha, rảo bước tìm trạm đi Sài Gòn. Xe chưa đông người, hai cha con có ghế ngồi phía sau. Ông Bền nhìn cảnh vật chung quanh, tất cả đều xa lạ. Rồi ông ái ngại nhìn đứa con gái duy nhất của mình. Kể từ hôm nay phải dấn thân vào chốn thị thành. Mai vừa đỗ tú tài, nàng định thôi học để tìm việc làm giúp cha mẹ. Nhưng ông Hai muốn con gái mình học tiếp lên đại học. Nghĩ lại cuộc đời ông, ngoài cái nghèo đeo đẳng, ông còn bị thiên hạ coi thường vì ít học. Nhớ lại từ lúc thiếu niên đến nay, làm tá điền cho ông hội đồng cát, dù trúng hay thất mùa, ông bắt buộc phải đong đủ số lúa ẩn định nếu không muốn bị lấy ruộng lại. Vợ ông cũng sáng nắng chiều mưa, oằn vai nặng gánh chè bán trên vỉa hè ở chợ Sa Đéc. Họ chỉ có một đứa con gái. Tuy nhà nghèo nhưng Mai đẹp và học giỏi. Ngày ngày cô nữ sinh mặc chiếc áo dài trắng ngả màu ngà, bách bộ đi theo con lộ giữa đến trường trung học. Tỉnh nhỏ Sa Đéc chỉ có 3 con đường song song. Người dân địa phương có thói quen gọi lộ ngoài, lộ giữa và lộ trong. Đường ngoài dọc theo dòng Sa Giang, nhộn nhịp nhờ có chợ nằm cạnh bến tàu. Các cửa hàng tập trung từ chợ chạy dài đến cầu quay. Lộ giữa chỉ có phố xá, quán ăn, khách sạn và bến xe đò. Còn đường trong thì uống theo con rạch nước đỏ ngầu, nhà lá lụp xụp, nghèo xơ xác, cất bên lưng bông súng hay rặng trăm bầu. Buổi chiều, nhiều người thích ra lộ ngoài ngồi trên băng đá, nhìn ghe xuồng xuôi ngược, hóng gió mát từ sông Sa Giang thổi vào. Nhưng ít ai muốn vào đường trong để nghe tiếng nhá nhem tỉ tê, con cúm núm ngoài truông kêu buồn bã, hay nhìn đàn đom đóm lập lòe bên bờ điên điển lúc màn đêm buông xuống, cảnh vật hắt hiu buồn. Nhà ông Hai Bền nằm sát con rạch cạnh quốc lộ đi Long Xuyên. Mỗi ngày Mai xách guốc ngã nghiêng qua cây cầu tre lắc lẻo để đến trường. Cuộc đời Mai đã quyện vào hàng dừa xanh, ao rau muống, gốc ô môi, bụi chuối sau hè. Nhất là chiều chiều bên tai nàng văng vẳng tiếng chuông chùa không rời rã điều hiu. Ngày Mai đậu tú tài, ông bà Hai rơi nước mắt vì niềm vui lớn. 17 năm làm thân cò lặn lội bờ ao để nuôi con. Thân xác họ giờ đây gầy mòn theo năm tháng, nhưng tình thương con là động lực giúp họ vượt qua bao bất công của đời. Ông bà Hai hãnh diện có đứa con gái đẹp, thông minh và hiếu thảo. Nhưng rắc rối sắp đến với họ khi con trai ông hội đồng cát ngắm nghé muốn cưới Mai. Vợ chồng ông Hai Bền không muốn Mai tiếp nối cha mẹ làm đầy tớ cho nhà giàu, mà làm sao Mai hạnh phúc được bên cạnh người chồng công tử, học hành chẳng đến đâu, sáng chiều chỉ biết la cà các quán rượu hay ôm gà đi đá độ từ đầu trên đến xóm dưới. Trăn trở nhiều đêm, cha mẹ Mai quyết định cho con rời làng Tân Vĩnh Hòa lên Sài Gòn ghi danh vào đại học. Dù biết rằng hoàn cảnh nghèo của họ khó lo toan. Ban đầu Mai từ chối, nhưng muốn tránh cặp mắt cú vọ của cậu Hai, nàng không còn con đường nào khác để chọn.
Ông hai viết thư về cho người em họ ở Phú Nhuận, xin cho Mai ở trọ, mỗi tháng ông sẽ gửi tiền lên trả. 2 tuần sau, Mai nhận được thư hồi âm cho biết chú Tư bằng lòng có được lối thoát. Bà bền vui mừng thu xếp hành lý cho Mai, còn ông hai thì gom góp tiền chắc chiêu để đưa con đi Sài Gòn. Xe buýt đã đến chợ Bến Thành, Mai cùng cha quanh quẩn tìm trạm đi Phú Nhuận. Nàng nhìn cha ái ngại. Mai mốt về, ba biết đường về bến xe đò không ba? Ông hai gật đầu. Không khó đâu con, vả lại đường ở trong miệng mình mà con. Nàng cười rúc rích. Thiệt không đó, coi chừng ba đi lạc à nha. 1 giờ sau, hai cha con cũng đến được nhà chú Tư Thọ ở đường Trần Kế Xương. Lâu năm xa quê, nay gặp lại người anh họ, ông Tư thợ mộc không ngớ khỏi chuyện ruộng đồng. Thấy chú chân chất thật tình, Mai cũng yên lòng, nhất là Hoa, con gái của chú Tư, quyến luyến bên Mai, giúp nàng thu xếp quần áo. Chị định ghi danh vào đại học nào? Hoa hỏi. Mai hoan hỉ. Văn khoa, còn em, nghe chú Tư nói em cũng vừa thi đậu tú tài. Nở nụ cười tươi. Em thì thích học khoa học. Ồ, vẻ luyến tiếc. Thế hai chị em mình không học chung trường. Tiếc quá. Mai nhìn quanh nhà, thấy cha con chú Tư không khá giả gì, nhưng dù sao cũng hơn cha mẹ nàng nhiều. Từ ngày vợ chết, ông Tư Thọ một mình gánh gồng nuôi con. Với nghề thợ mộc, khi thì công việc tới tấp, lúc lại ngồi không, do đó thu nhập lên xuống bất thường. Tuy nhiên, ông cũng không muốn con gái mình thôi học. Thấy Mai hiếu học, ông thương nên sẵn sàng nhận cháu ra ở trọ, đồng thời để Hoa bớt quạnh hiu vì sớm hôm có chị có em. Không muốn làm phiền người em họ lâu, sáng hôm sau, ông hai bền từ giã con ra về. Mai căn dặn cha đủ điều, khiến ông bệnh rịnh khó rời chân. Chú Tư lấy xe đạp đèo anh ra tận bến xe đò An Đông. Tối nay, Tùng ngồi dạy con học mà lòng nặng buồn trĩu. Dĩ vãng quay về, chàng tự trách mình quá nhu nhược, không tự tìm được một người vợ tâm đầu ý hợp mà phải nhờ Mai mối. Tùng cũng buồn, cha mẹ chàng ham giàu, không chịu tìm hiểu rõ nàng dâu tương lai, cứ nhắm mắt nghe bà Phong tán dương ca tụng Lan. Tùng và Lan chỉ gặp nhau vài lần rồi cử hành lễ hỏi. Sau đó mẹ Lan giục con làm đám cưới. Tùng không giàu nhưng nhờ sắc diện khôi ngô và nhất là trong tay có mảnh bằng kiến trúc nên lọt vào mắt Lan. Còn Tùng vì chóa mắt trước sắc đẹp lộng lẫy của Lan nên hối hả cưới nàng. Đáng lý họ sẽ ngụp lặng trong hạnh phúc khi bé Ngân chào đời, nhưng không. Tùng đã thấy trước mắt một ngã rẽ tâm tình. Lan, con nhà giàu, thích xa hoa vật chất, thường theo Cúc, em gái nàng, tham dự những cuộc vui thâu đêm suốt sáng. Lan không muốn bị ràng buộc bởi trách nhiệm làm vợ và làm mẹ. Mê thuyết hiện sinh, Lan chỉ thích sống cho riêng mình. Những bước luân vũ của bạn trai có sức hấp dẫn hơn lời thì thầm của chồng bên gối. Cho đến một hôm, say mê vì rượu mạnh, trên đường đưa Cúc về, qua khúc quanh Trương Minh Giảng, Lan đâm xe vào gốc cây đa rồi ngã gục trên tay lái. Cúc may mắn thoát chết, nhưng Lan thì vĩnh biệt cuộc đời. Bé Ngân gào thét bên xác mẹ, còn Tùng chỉ biết ôm con vỗ về an ủi. Chàng thương con nhiều hơn thương vợ, vì đối với Tùng, chàng đã mất vợ từ lâu rồi. Dòng đời lạnh lùng trôi, Ngân đã lên lớp 4. Ngoài công việc, Tùng chỉ biết lo chăm sóc con. Nhưng hôm nay, Tùng bối rối trong lòng vì sắp xa con lâu ngày. Chàng phải ra Nha Trang điều khiển một công trình xây cất lớn. Bà Năm giúp việc chỉ lo được cho bé Ngân miếng ăn giấc ngủ, nhưng ai sẽ kèm con chàng học mỗi đêm?
Tùng đã đăng báo tìm người dạy trẻ tại Tư Gia, thế mà đợi mấy ngày rồi vẫn chưa thấy ai đến xin việc. Chàng lo ngại vì ngày đi miền Trung đã gần kề. Bà Năm hiểu ý nên đề nghị Tùng điện thoại nhờ Cúc, em vợ chàng, nhưng Tùng ngần ngại không biết có nên không. Bí lối, chàng đành nghe lời bà giúp việc. Bên kia đầu dây, Cúc vui vẻ nhận lời. Vừa gác ống điện thoại thì chuông reo ngoài cổng. Bà Năm bước ra, thấy một thiếu nữ mặc áo dài trắng, tay mân mê tờ báo. Thưa bà, đây có phải là nhà ông Tùng không? Ngoẻn miệng cười. Dạ đúng. Nàng chớp mắt ấp úng. Thưa, có ông ở nhà không ạ? Bà nhanh nhẩu. Có, xin mời cô vào. Nghe tiếng đối đáp trước sân, Tùng cất tiếng hỏi. Ai vậy dì Năm? Giọng hăm hở. Dạ, có người tìm cậu. Nét mặt hân hoan. Mời người ta vào dì ơi. Khép nép theo gót bà Năm, thiếu nữ chậm rãi bước vào phòng khách. Trước mặt nàng, một người đàn ông khôi ngô ngoài 30 tuổi đứng cạnh đứa bé gái xinh xinh. Nàng khẽ gật đầu chào. Thưa, có phải ông đăng báo tìm người dạy trẻ? Tùng vồn vã. Dạ có. Và cô muốn nhận việc đó phải không? Dạ. Nhìn thiếu nữ lạ, Tùng nhận thấy rằng nàng đẹp tự nhiên, với gương mặt trái xoan, chiếc mũi dọc dừa, đôi môi hồng, vầng trán lấm tấm mồ hôi, hai má ửng đỏ vì nắng nóng bên ngoài, nhưng cặp mắt buồn lay động dưới làn mi cong để cô gái khô khỏi ngượng. Tùng vui vẻ. Xin mời cô ngồi để chúng ta bàn chuyện. Vẫn vẻ rụt rè e ấp. Cảm ơn ông. Mặt Tùng rạng niềm vui. Tôi xin giới thiệu, đây là cháu Ngân, con gái duy nhất của tôi. Cháu mồ côi mẹ mấy năm nay, đang học lớp 4 trường Lê Quý Đôn. Vì bận công việc, tôi phải vắng nhà một thời gian nên không theo sát việc con học của cháu được. Tôi muốn nhờ cô kèm dạy cháu mỗi chiều, vậy cô có nhận không? Thiếu nữ nhìn bé Ngân rồi duyên dáng cười để lộ hai lúm đồng tiền trên đôi má. Ngân có chịu cô dạy cháu không? Bé Ngân e thẹn gật đầu. Tùng nhìn con đoạn xoay qua thiếu nữ. Cháu đã bằng lòng, giờ xin cô cho tôi biết vài nét về cô. Giọng dịu dàng. Dạ, tôi tên Mai, 18 tuổi, sinh viên văn khoa, quê Sa Đéc. Hiện tôi đang ở trọ nhà người chú, bà con trong quận Phú Nhuận. Vì nghèo nên tôi tìm việc làm để có tiền ăn học. Tùng áy náy. Vậy từ Phú Nhuận ra Đa Cao dạy bé Ngân buổi chiều, cô đi bằng phương tiện gì? Mai điềm đạm. Tôi sẽ mượn xe đạp của chú tôi. Chàng gật đầu. Ồ, vậy cũng được. Còn thù lao xin cô cho biết. Mai nhìn Tùng lõn lẻn cười. Tùy ông ạ. Tùng ngơ ngác không hiểu. Trời đất, sao lại tùy tôi? Đôi má ửng hồng, nàng hồn nhiên. Lần đầu tiên nhận việc, tôi có biết giá cả gì đâu. Đắn đo suy nghĩ, Tùng nói. Vậy thôi để tôi tính sau nhé. Đoạn chàng hỏi Mai. Chừng nào cô bắt đầu được? Nét mặt tươi tắn. Mai hỏi lại. Vậy ông muốn bao giờ? Tùng ôn tồn. Chiều mai được không? Vì chỉ còn vài hôm nữa tôi phải đi Nha Trang, nên muốn xem thái độ của cháu Ngân đối với cô ra sao. Nàng vui vẻ gật đầu. Vâng, ngày mai tôi đến. Tôi quên hỏi ông, từ mấy giờ đến mấy giờ? Từ 7 giờ đến 8 giờ tối, trừ cuối tuần. Vậy có trở ngại việc học của cô không? Mai hớn hở. Dạ không. Giờ tôi xin phép được cáo từ. Nhìn sang bé Ngân, Mai mỉm cười. Cô về Ngân nhé, chiều mai mình gặp lại. Bé Ngân e thẹn nép vào lòng cha, nhưng mắt không rời Mai. Một thoáng cảm tình hiện ra trên gương mặt ngây thơ của đứa bé mồ côi mẹ. Ngân theo cha tiễn Mai ra cổng. Thấy Mai có vẻ ngập ngừng, Tùng dừng lại trước cửa. Cô có điều gì muốn hỏi thêm phải không? Nàng ấp úng. Dạ, tôi muốn biết công đi miền Trung về tôi có bị mất việc không? Chạnh lòng thương hại cô sinh viên nghèo, Tùng lắc đầu trấn an.
Không đâu, tôi cần cô dạy cháu lâu dài mà. Ánh mắt chợt vui. Cảm ơn ông, chào ông. Tùng cũng thơ thới, chào cô Mai. Sáng hôm sau, Cúc lái xe đến nhà ông anh rể, lững thững vào phòng khách. Thấy vắng bóng Tùng, Cúc lên tiếng gọi dì Năm. Anh hai tôi và bé Ngân đâu rồi? Dì nhanh miệng, dạ cậu hai vừa đi khỏi, còn cháu Ngân thì đến trường. Cúc cười giòn. Tôi quên, dì có nghe nói chừng nào ảnh đi Nha Trang không? Dạ vài ngày nữa. Nàng nhíu mày. Thế bao lâu về? Dạ tôi không biết. Cúc nhìn di ảnh chị trên bàn thờ rồi khẽ thở dài. Nàng cảm thấy mình có trách nhiệm với cái chết của Lan. Tại Cúc thách thức, Lan lún sâu vào trụy lạc để cuối cùng lãnh hậu quả khốc hại. Chỉ tội nghiệp cho Tùng và bé Ngân. Như đóng vai bà chủ nhà, Cúc đi quan sát khắp nơi rồi dõng dạc hỏi. Dì đi chợ chưa? Đưa giấy tôi ghi. Anh hai tôi có đưa tiền cho dì không? Bà ẩm ờ. Dạ có, cô viết đi để tôi đi chợ Đa Cao sớm. Với thái độ ung dung. Vậy con Ngân về bằng gì? Dạ cậu hai rước. Cúc thở dài. Rầu quá. Ảnh nhờ tôi trông nom việc học của con Ngân. Tôi còn nhớ gì đâu để dạy nó. Mà tối tôi còn đi chơi nữa chứ. Bà Năm cười thầm rồi nói. Cô khỏi lo, vì cậu đã tìm được người dạy cháu Ngân rồi. Nàng chưng hửng. Hồi nào? Hôm qua, sau khi cậu hai gọi điện cho cô. Cúc nhẹ nhõm mừng. À, thế thì tốt quá. Rồi nàng nhớ ra. Này, giấy tôi ghi đây, dì coi theo đó mà mua cho đủ nhé. Bà Năm giúp việc xách giỏ ra đi thì Cúc cũng nhảy lên giường của anh chị mình đánh một giấc dài. Ông hai bền đang xách gào nước tưới đám rau sau hè. Mồ hôi nhễ nhãi nhưng không cảm thấy mệt, vì ông vừa nhận được thư của con gái mình. Muốn chia sẻ niềm vui chung, ông đợi vợ đi bán về rồi đọc cho bà nghe luôn. Bên gốc cây bần, chim bìm biệp kêu nước lớn. Ông hai đưa mắt nhìn qua cầu tre, thấy vợ ông đang quẩy gánh chè về, bước ngã bước nghiêng. Buông gầu nước xuống đất, ông ra mở cổng rồi nhoẻn miệng cười hớn hở báo tin. Chèn ơi, má nó ơi, có thơ nè. Bà hai lấy khăn lau mồ hôi, băn khoăn hỏi. Mà thơ của ai? Của con Mai chứ của ai? Nụ cười tươi nở trên gương mặt héo hắt. Bà nhìn chồng. Vậy ba nó đọc chưa? Mặt tươi rói. Chưa, tôi đợi bà về. Đặt gánh chè vào góc bếp, bà hối chồng. Vậy thì ông mở ra đọc đi, tôi nóng cả ruột rồi. Ông nhìn vợ gật đầu. Ừ, thì tôi cũng như má nó, đang đợi về rồi đọc luôn. Hai vợ chồng ngồi bệt xuống đất. Ông hai xé thư ra chậm rãi đọc. Phú Nhuận, ngày 16 tháng 2 năm 1964. Thưa ba má, con đã bước vào cổng đại học hơn 3 tháng rồi. Nhớ ba má quá. Đêm đêm ngồi học bài, trước mắt con hiện ra mái nhà tranh trống trước dột sau. Bên trong leo lét ngọn đèn dầu, không đủ sáng, con không cầm được nước mắt. Mỗi tháng nhận được tiền của ba má gửi lên, con hình dung cha mẹ mình đã phải làm việc rất nhiều hơn trước. Con thương ba má quá. Thưa ba má, hôm nay con gửi về đôi dòng trước kính thăm ba má, sau cho ba má hay một tin vui. Nhờ em Hoa đọc báo, thấy có người tìm cô giáo dạy trẻ tại Tư Gia, con hối hả đến nơi xin việc. Sau khi hỏi qua hoàn cảnh của con, ông chủ nhận ngay. Ba má yên tâm, trông họ giàu lắm nhưng có vẻ nhân hậu, đứa bé cũng xinh đẹp dễ thương. Chỉ trong tuần lễ đầu, bé Ngân đã quyến luyến con. Tội nghiệp, nó mồ côi mẹ từ lúc lên 2. Nghe dì bếp kể, bà chủ chết vì lái xe bất cẩn, còn ông chủ thì làm gà trống nuôi con. Vì công việc, ông thường xa nhà nên muốn có người kèm dạy con gái ông mỗi chiều từ 7 giờ đến 8 giờ. Thưa ba má, một lần nữa con xin ba má yên tâm, việc dạy học của con không ảnh hưởng gì đến sắp đèn. Hàng ngày con đều đặn đến giảng đường đại học, chiều về ăn cơm sớm rồi mượn xe đạp của chú Tư
ra đa cao dạy, tối thức học bài. Tội nghiệp chú Tư và em Hoa tử tế lắm. Chú bảo con nói ba má đừng bận tâm nhiều đến tiền trọ, lúc nào có thì trả, không nhất thiết phải mỗi tháng. Tuy vậy, con vẫn biết tánh ba thích sòng phẳng để khỏi mang tiếng lợi dụng lòng tốt của bà con. Trước khi dừng bút, con xin ba má kể từ tháng sau đừng gửi tiền cho con nữa, vì con đã có thể tự túc được rồi. Như thế, ba má sẽ nhẹ đi phần nào gánh nặng và con cũng yên tâm học hành. Thương ba má nhiều. Mai, con gái của ba má. Ông Hai Bền nghẹn ngào xếp lá thư bỏ vào túi áo, còn bà thì lấy khăn lau hai dòng nước mắt chảy dài trên đôi má. Tội nghiệp con mình quá. Ông Hai thở dài, giọng đầy cảm xúc. Thôi thế cũng được, ba nó nghe lời con nó cho vui. Nhưng ông nhíu mày phân vân. Tôi chỉ sợ người ta thấy con mình đẹp rồi đem tiền ra cám dỗ nó. Bà cũng bùi ngùi. Bà nó nói có lý. Mai mốt bán mão xong mấy cây xoài, ông lên thăm con rồi luôn tiện dò xem. Ánh mắt chợt sáng. Má con Mai nói đúng ý tôi đó. Nửa mừng nửa lo, hai vợ chồng nghèo đứng lên vào trong nung bếp nấu cơm chiều. Đang lom khom nhặt thêm củi phơi trước sân, bỗng nghe tiếng con vện sủa. Ông Hai nhìn ra cổng tre, thấy bà Tám Tơ ngoe ngoẩy bước vào huênh hoang hỏi: Có thím Hai ở nhà không chú? Ông điềm nhiên: Dạ có, mời bà Tám vô nhà uống nước. Dân ở bên cầu nhà thờ ai cũng biết bà Tám Tơ, chủ cây xăng Soconi trước chợ Sa Đéc, là tay bài tứ sắc quen thân với bà hội đồng cát. ỷ giàu, bà có tánh khinh người, chỉ giao du với kẻ nhiều tiền và quyền thế. Chiều nay bà Tám thân hành đến xóm nghèo, chắc chắn phải có việc hệ trọng. Bà Hai Bền hối hả ra khỏi bếp, chắp tay chào: Dạ chào bà Tám, mời bà ngồi để tôi đi pha trà. Giọng vênh váo, bà khoát tay: Khỏi trà nước gì hết, chú thím lại đây nghe tôi nói nè. Linh tính báo điềm chẳng lành. Vợ chồng ông Hai nhìn nhau rồi ngồi tựa mép bộ ván cũ, lắng nghe bà Tám Tơ oan oan. Con Mai đâu tôi không thấy. Bà Hai lo ngại: Dạ cháu nó lên Sài Gòn tiếp tục học. Lộ vẻ sửng sốt: Bao lâu rồi? Vẻ mặt thản nhiên: Dạ cũng hơn 4 tháng rồi. Bà Tám vênh mặt nhìn trước ngó sau. Con gái nhà nghèo đậu được tú tài là phước đức ông bà rồi, bày đặt trèo cao. Nén giận vào lòng, ông trầm tĩnh: Dạ con gái tôi nó cũng biết thân biết phận, nhưng chính tôi muốn nó lên học đại học. Biết tánh ông Hai Bền tuy nghèo nhưng khẳng khái, nên bà Tám Tơ dịu giọng: Chà, tốn kém dữ hen, chú thím liệu lo nổi không? Bà Hai nhún nhường trả lời thay chồng: Dạ chúng tôi cố gắng đến đâu hay đến đó. Ông Hai sốt ruột muốn biết ý định của bà Tám nên nhắc khéo: Chị ghé thăm hay có việc gì không? Có chút việc của cậu Hai đằng nhờ nên tôi mới đến chứ đâu có rảnh. Bà Hai nghe qua cảm thấy hoang mang. Với giọng của kẻ ăn trên ngồi trước, bà Tơ dõng dạc vào đề: Cậu Hai để mắt thương con Mai lâu rồi, muốn cưới nó làm vợ, vậy chú thím có bằng lòng không? Ông Bền nghiêm sắc mặt: Con gái của chúng tôi còn đi học nên không thể bỏ ngang lấy chồng. Vả lại biết nó có thương cậu Hai không? Vợ chồng tôi không thể ép duyên con. Bà Tám Tơ nổi nóng, bắt đầu gay gắt: Trời, được làm vợ của con trai ông hội đồng là tốt phước rồi, đừng làm bộ cầu cao. Thấy không khí căng thẳng, bà Hai vội vã phân trần: Tám đừng giận, chúng tôi đâu dám. Mà nghe nói ông bà hội đồng đã dạm hỏi con gái ông Hương Cả ở Nha Mân cho cậu Hai rồi mà. Họ còn bảo ra riêng đám cưới, vậy cũng gần kề rồi. Bà Tám Tơ giật mình, không ngờ chuyện cậu Hai đằng muốn giấu mà lại lan nhanh ra hè phố. Bà ngượng ngùng xuống giọng: Thì chuyện đó cũng có, nhưng cậu Hai không chịu. Ông Hai Bền cười khẩy:
Vậy ông bà hội đồng có biết bà Tám đến nhà chúng tôi để mai mối không? Bà ở mờ: Không, chỉ có cậu hai nhờ. Ông Bền gằn giọng kết luận: Vậy nhờ bà Tám thưa lại với cậu hai, vợ chồng tôi từ chối vì con Mai không thể làm bé hay vợ lén lút của ai hết. Ông mỉa mai thêm: Bà Tám cứ chờ xem ra duyên đám cưới của cậu hai, chắc có bà cùng đi nha mân rước dâu nữa à. Bà Tám ngoe ngoẩy ra về, không buồn chào ai, trong lòng tiếc rẻ món tiền thưởng rất lớn mà cậu hai đằng hứa tặng. Bà cũng thầm rủa miệng thiên hạ lắm chuyện, rồi bà chê vợ chồng hai Bền ngu vì con Mai dù có làm vợ không chánh thức của con trai ông hội đồng cát, cha mẹ nó cũng chấm mút được tiền nhà giàu. Bà Tám Tơ tự an ủi: Thôi, sẽ tìm mối khác cho cậu hai. Phần 1 của câu chuyện xin được phép được dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5:30 sáng ngày mai. Xin chào.